Chào buổi sáng ngày thứ hai của hành trình cảm xúc tại Quảng Trị của Tanh Vi Vu. Theo lịch trình hôm nay, gia đình mình sẽ thực hiện một chuyến chinh phục đường Hồ Chí Minh Tây từ Phong Nha tới Khe Sanh. Ban đầu, Tanh định ôm trọn nhánh Tây từ Phong Nha, nhưng nghĩ lại, chạy hơn 200 km đèo núi liên tục thì e là tối muộn cũng không đến Khe Sanh để chơi. Thế nên mình quyết định bẻ lái lịch trình. Thay vì bò đường đèo từ sớm, cả nhà sẽ chạy vút ra cao tốc CT01, tiết kiệm hẳn một nửa thời gian. Theo cung đường này, nhà mình sẽ thoát cao tốc ở nút giao cao tốc rẽ xuống xã Kim Ngân để tới làng Ho. Từ đây chỉ cần chinh phục gần 100 km đẹp nhất của đường Hồ Chí Minh nhánh Tây để tới Khe Sanh thôi. Vừa nhàn, vừa bao trọn cảnh đẹp. Lên đường thôi nào! Phải công nhận cao tốc CT01 làm thay đổi hoàn toàn cục diện đi phượt. Đường rộng, vắng đạp ga đều theo tốc độ quy định. Chớp mắt cái là đã rời Quảng Bình để tiến đến Lệ Thủy cũ, tại nút giao rẽ xuống quốc lộ 16 xã Kim Ngân. Tạm biệt đường lớn, gia đình mình thoát cao tốc để và rẽ hướng xuống làng Ho, điểm kết nối giữa đường Hồ Chí Minh Tây với quốc lộ 16. Tanh cũng đã tìm hiểu về cung đường này nên phải đổ đầy xăng trước khi chinh phục nhé. Thú thật là xe mình sắp hết xăng, tính đổ khi từ Phong Nha, nhưng đi mãi không thấy, chứ không cây xăng này chắc không dám đi đâu. Cảnh sắc hai bên thay đổi 180 độ, từ đồng bằng, núi rừng Trường Sơn đang dần hiện ra sừng sững trước mặt. Và cung đường này vẫn còn lác đác người đi lại khi có nhiều bản làng và gần đường cao tốc. Video này, Tanh xin phép chỉ chia sẻ hình ảnh từ hành trình của cung đường Hồ Chí Minh nhánh Tây để ai đang xem video này sẽ hình dung về cung đường một cách dễ dàng trước khi lên lịch trình cho cá nhân để chinh phục bằng ô tô. Việc dừng chân ở đây là trải nghiệm của mỗi người và hãy theo dõi video tiếp theo để xem những điểm dừng chân của gia đình Tanh Vi Vu nhé. Còn bây giờ hãy xem hết video của mình để chinh phục đoạn đẹp nhất của đường Hồ Chí Minh Tây ạ. Nhưng trước tiên hãy xem cung đường từ nút giao cao tốc tới làng Ho với khoảng cách hơn 20 km đi qua xã Kim Ngân. Cung đường này dễ đi, đường đẹp, có nhiều cảnh quanh và một số khu vui chơi dành cho khách du lịch. Đây là bia di tích chiến thắng làng Ho, nằm ngay tại ngã ba, tiếp nối với đường Hồ Chí Minh Tây từ Phong Nha đi xuống. Cung đường mà theo kế hoạch ban đầu gia đình mình sẽ di chuyển, nhưng nếu lựa chọn thì tầm này chắc mình có thể chưa đi được 1/3 chặng đường đó. Giờ thì chúng ta đang đi trên từng mét đường Hồ Chí Minh Tây huyền thoại, thật hạnh phúc và vui sướng khi kế hoạch của Tanh đã được thực hiện. Did you wait too long? Tell
tell him that you love him, but he's already gone, darling. Did you make two wrongs? Know that daddy never made a right before, darling. You were never made to be the judge, darling. He never changed his way for me to budge, darling. It's feeling like a cold dark winter, the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to eat, yeah. It's feeling like a cold dark winter and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to eat. One day I'll be everything you ever wanted. Until then I'll be out here fighting like it's nothing. Through the cold dark winter. Or did you say goodbye, knowing damn well everybody gon' die someday? Did you waste my time, knowing damn well we can press rewind? One day I'll be everything you ever wanted. Until then I'll be out here fighting like it's nothing. Through the cold dark winter. It's feeling like a cold dark winter and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to eat, yeah. It's feeling like a cold dark winter and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to eat. One day I'll be everything you ever wanted. Until then I'll be out here fighting like it's nothing. Through the cold dark winter. It's feeling like a cold dark winter. It's feeling like a cold dark winter. It's feeling like a cold dark winter and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to eat, yeah. It's feeling like a cold dark winter and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to eat. It's feeling like a cold dark winter and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to eat, yeah. It's feeling like a cold dark winter and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to eat.
gets your tongue when we're talking about what I need. Say what you will at the hardware store. Don't get you started talking about sports, baby. I want you to talk to me. Can't get your tongue when we're talking about what I need. Think you're the silent type, but that ain't what I like. I need a man who knows how to speak. So talk to me. Yap on the phone with your daddy till dawn. Fishing with your buddies, going on and on and on. Those fish hear more than me. Cat gets your tongue when we're talking about what I need. Think you're the silent type. That ain't what I like. I need a man who knows how to speak. Oh, you think you're the silent type, but that ain't what I like. I want a man to keep me company and talk to me. Baby, won't you talk to me? Và đây là phần thưởng cho những người mê phượt gần 100 km từ Làng Ho về Khe Sanh. Thực sự là một kiệt tác của thiên nhiên. Bạn có thấy không? Rừng nguyên sinh ôm trọn lấy con đường. Cung đường vắng lặng đến mức bạn có thể nghe thấy cả tiếng lá rơi. Những khúc cua tay áo liên tục thử thách tay lái, nhưng bù lại, mỗi lần thoát cua là một bức tranh thủy mặc hiện ra. Việc rút ngắn đường đi lúc sáng phát huy tác dụng tuyệt đối. Cả nhà ai cũng tỉnh táo, không bị say xe hay mệt mỏi, tha hồ ngắm cảnh, thi thoảng tấp vào lề chụp vài bộ ảnh kỷ niệm dọc đường.
Lái xe ở đây bạn không cần phải vội vã, chỉ cần hạ kính xuống, hít một hơi thật sâu không khí lạnh ngắt của đại ngàn, mọi lo toan dường như tan biến hết. Sau hơn 2 tiếng đắm chìm trong núi rừng, bóng dáng thị trấn Khe Sanh mù sương cũng đã hiện ra, hoàn thành gần 100 km nhánh Tây một cách an toàn. Lời khuyên chân thành của Tanh Vi Vu, nếu nhà có trẻ nhỏ hoặc bạn lái xe một mình, hãy đi theo rút lịch trình cao tốc CT01 Làng Ho, Khe Sanh này nhé. Còn nếu có thời gian và có thêm những người bạn thì có thể chinh phục toàn tuyến để an toàn nhất ạ. Hãy theo dõi kênh của Tanh để tiếp tục theo dõi các video khác của mình nhé. Cảm ơn và hẹn gặp lại.